Hello, xin chào các bạn. Mọi người có khỏe không? Dạo này thì Hà muốn làm nhiều video về các sản phẩm makeup hơn một chút. Tại vì có vẻ như là Hà đã quá là sao nhãng làm về những đề tài khác mà không liên quan tới làm đẹp cho lắm trong thời gian gần đây. Thế nên là ngày hôm nay thì Hà muốn chia sẻ với mọi người về những bảng phấn có chất lượng rất là ổn mà giá thành thì chỉ dưới 400.000 thôi. Tại vì như mọi người biết đấy, bây giờ các bảng phấn mắt với phấn mặt mà có xuất xứ từ Mỹ chẳng hạn thì thường giá thành nó rất là cao, tầm 1 triệu, 1,5 triệu tới gần 2 triệu. Và không phải ai cũng có điều kiện để bỏ tiền ra và mua những cái bảng phấn nó nhiều tiền như vậy. Và không phải ai cũng có nhu cầu đầu tư vào nhiều đồ makeup. Tại vì có những người thì muốn đầu tư nhiều tiền hơn vào đồ chăm sóc da mặt, skincare. Vậy nên hôm nay Hà muốn chia sẻ với mọi người những sản phẩm mà Hà đã sử dụng và Hà cảm thấy rằng là cái chất lượng của nó hoàn toàn xứng đáng với giá tiền. Thậm chí có những sản phẩm mà cái chất lượng của nó cảm giác như là nó gần tới cái mức trên cao. Đó, để cho video ngắn gọn thì ngày hôm nay Hà sẽ chỉ nói tới 6 sản phẩm thôi, 3 sản phẩm đánh mắt và 3 sản phẩm đánh mặt. Vậy nên chúng ta cùng bắt đầu luôn nhé. Bảng phấn mắt đầu tiên Hà muốn nói tới ngày hôm nay đấy chính là cái bảng phấn mắt này là sự kết hợp giữa Kathleen Lights, nhầm, cái mặt này mới là mặt có chữ, mặt kia là không có chữ. Đây là bảng phấn là sự kết hợp giữa Kathleen Lights là một YouTuber rất là nổi tiếng và Morphe. Cái hãng Morphe này thì là một cái hãng chuyên sản xuất cọ cũng như là sản xuất các bảng màu mắt và bảng phấn mặt. Nó cũng khá là nổi trong giới làm đẹp ở bên Mỹ bây giờ. Đây là cái bảng phấn đầu tiên mà Hà mua được từ Morphe. Hà biết rằng là Morphe thì có những cái bảng phấn, ví dụ như là cái bảng phấn mắt 35O, 35OS, 35OM mà mọi người rất là thích và nó luôn luôn cháy hàng ý. Thì cái bảng đấy Hà cũng đã từng có lúc nghĩ là không biết là có nên mua hay không. Tại vì giá thành của nó thì nó cũng rẻ, mà cái hộp của nó thì nó to, nó to chắc phải gấp rưỡi cái mặt Hà. Mà nó có rất là nhiều màu. Tuy nhiên sau một hồi ngắm thì lại quyết định không mua nữa. Tại vì trông nó cứ vẫn hơi xấu như thế nào. Tại vì Hà vẫn không thể nuốt trôi được nổi cái mẫu mã của nó. Thế nên là cho tới bây giờ Hà vẫn chưa mua một gì. Các bạn, tất cả mọi người, ai cũng thấy mua rồi. Tuy nhiên thì tới cái bảng phấn mắt này Hà đã quyết định mua. Tại vì thứ nhất là giá thành của nó rẻ. Thứ hai là cái size của nó vừa phải. Tức là nó không quá to giống như là cái size bình thường của các bảng phấn mắt của Morphe. Tức là nó thường là gấp đôi cái bảng phấn này. Cái mẫu mã của bảng phấn này thì nó có hơi khác một chút so với các bảng phấn thông thường của Morphe. Đấy là ở đây nó sử dụng bìa cứng giống như là cái bìa cứng trong bảng phấn của Lorac Mega Pro ấy. Và ở 4 cái góc này thì nó cũng có nâm châm. Tuy nhiên thì có một điều khá là bất lợi, đấy là tại vì cái bảng này nó không có cái gương ở đây. Tại vì thường đối với những cái bảng phấn mà nó size như thế này, tức là nó không quá to, thì Hà hoàn toàn vừa có thể cầm được. Và nếu như là nó có cái gương thì mình vừa có thể cầm bảng phấn và vừa có thể nhìn vào trong gương để trang điểm luôn. Vì cái này nó không có cái gương, thế nên là lúc nào cũng phải Trời ơi, hình như là cái con lông của con Raiden nó cứ ở trên mồm mình hay thế nào, hay là cái lông của mình hay là cái gì nó cứ trên mồm mình này. Đấy, tóm lại là tại vì cái bảng này nó không có gương, thế nên là mỗi lần dùng cái này để trang điểm lại phải lấy một cái gương khác, xong cầm như thế này. Xong rồi cái bảng này thì lại phải để dưới đùi, xong rồi chấm cọ, xong rồi đấy, nói chung là nó cũng không tiện lợi cho lắm. Trong cái bảng phấn mắt này thì chất lượng của những cái màu matte, tức là những cái màu lì, thì nó rất là tuyệt vời. Tức là độ lên màu của nó đậm vừa như ý muốn. Nó không hề nhạt một chút nào, mà nó cũng không quá pigmented. Tất cả những cái màu nhũ khác trong cái bảng màu này, Hà cảm giác là cái chất lượng của nó rất là tuyệt. Tức là cái độ lên màu của nó rất là đẹp, độ lên màu đậm và khả năng tán tốt. Cái bảng màu này thì chủ yếu thiên về tông ấm. Tại vì như mọi người có thể nhìn thấy ở đây thì có những cái màu chủ đạo, những cái màu chính nó thiên về tông cam, nâu cam. Còn lại có một vài màu lạnh, ví dụ như đặc biệt là cái màu nổi trội này chính là cái màu xanh lá cây này và cái màu ngay bên cạnh nó. Theo Hà nghĩ thì cái bảng màu này nó khá là đa dạng, và tại vì nó là tông ấm thì nên là nó rất là dễ đánh và dễ nhìn đối với cái màu da châu Á của bọn mình. Và mọi người hoàn toàn có thể sử dụng những cái màu nhẹ và những cái màu cam
màu đồng như màu này để đánh vào ban ngày chẳng hạn, hoặc là đánh để đi làm hoặc đi học. Còn nếu như mà lúc nào mọi người muốn lồng lộn, muốn ngựa lên thì có thể sử dụng những cái màu nó độc hơn, ví dụ như màu xanh lá cây chẳng hạn, hoặc là những cái màu tím ở phía bên này hoàn toàn có thể được. Kết luận là cái bảng phấn mắt này giá thành hợp lý và chất lượng thì trên cả mong đợi của Hà. Tuy nhiên có một điểm trừ rất là lớn, đấy là cái bảng phấn này nó là limited edition, tức là nó chỉ có một số lượng nhất định thôi, và Hà không rõ rằng là cái bảng phấn này liệu có còn trên website hay không, và liệu là Kathleen cũng như Morphe có restock, có cho ra thêm hay không. Thế nên là mọi người nên cập nhật thông tin nhé. Bảng phấn mắt tiếp theo Hà muốn nói tới trong video ngày hôm nay chính là cái bảng phấn mắt này của e.l.f. Bảng này thì có tên là Everyday Smoky, và theo như Hà biết, theo như Hà nhớ thì cái dòng phấn mắt này của e.l.f. thì nó ngoài cái bảng màu Everyday Smoky này ra thì còn có cái bảng màu Matte for Matte, hoặc là một cái bảng màu nữa mà Hà không nhớ tên. Về mẫu mã của cái bảng phấn này thì mọi người có thể thấy nó là một cái bảng nhựa thôi, nó màu đen và có cái chữ e.l.f. ở chính giữa như thế này. Đối với Hà thì Hà nghĩ rằng là cái mẫu mã như thế này thì nó đơn giản, mặc dù nó không hẳn là đẹp và vô cùng sang trọng. Cái bảng này thì nó nhỏ gọn và nó thon dài, thế nên là có thể nhét vừa vào những cái túi trang điểm, hoặc là nhét vào đâu đó, thậm chí nhét vào túi quần được. Chả biết có được không? Chưa thử bao giờ. Bên trong của nó còn có gương nữa, thế nên là riêng về điều này thì Hải đã cho một điểm cộng rồi. Tại vì có gương tức là mình ngồi đâu mình đánh cũng được, kể cả trong nhà vệ sinh. Về màu sắc thì cái bảng phấn này nó có tổng cộng là 10 màu, có 5 màu nhũ và 5 màu lì, thế nên là cái sự phân chia màu sắc nó khá là đồng đều. Và mọi người có thể thấy ở đây là màu sắc được trải dài từ trái qua phải, và nó theo chiều đậm lên. Tuy nhiên một điều chú ý với mọi người rằng là cái bảng này thì nó nghiêng về tông lạnh nhiều hơn, và cái màu chủ đạo của nó là màu xám và màu nâu xám. Đúng như cái tên gọi của nó là Everyday Smoky, màu xám, màu đen đều có. Độ lên màu của bảng phấn này thì nó ở mức trung bình khá, tức là mọi người đừng dùng cái trung bình khá có nghĩa là học sinh dốt nhé, tại vì cái đấy nó là một chiều hướng khác. Ý mình trung bình khá ở đây tức là nó không vô cùng tốt nhưng mà nó không vô cùng kém. Tuy nhiên nếu phải so sánh cái chất phấn của bảng phấn này với chất phấn của bảng Morphe mà Hà vừa nói phía trước thì cái độ pigment, tức là độ đậm của cái bảng phấn này nó có yếu hơn so với độ pigment của bảng phấn Morphe. Qua sử dụng thì Hà thấy rằng là những cái màu nhũ trong bảng này, cái độ lên màu của nó nhạt hơn so với những cái màu lì. Tuy nhiên cái phấn của nó thì rất là dễ tán và không để lại chỗ đậm, chỗ nhạt, thế nên đấy cũng là một điểm cộng của bảng phấn này. Nói tóm lại thì Hà nghĩ rằng là cái bảng phấn mắt này phù hợp với những bạn không có nhu cầu đánh mắt quá là nổi bật và cũng không có nhu cầu thay đổi màu sắc mắt hàng ngày giống như Hà, tại vì Hà đồng bóng thôi. Tuy nhiên nếu như các bạn vẫn muốn nhấn nhá một chút màu sắc lên mắt, trông cho đôi mắt nó có thêm chiều sâu hơn, trông cho nó xinh hơn, cửa khẩu tâm hồn của mình nó mở rộng hơn, đón chào các anh trai vào hơn, nói lung tung rồi, thì mọi người hoàn toàn có thể tham khảo cái bảng màu mắt này của e.l.f. hoặc là những cái bảng tương tự như thế này nhưng mà màu sắc nó khác nhau. Hàng nghĩ rằng là cái bảng phấn mắt này của e.l.f. thì nó rất là phù hợp đối với những bạn nào mà mới tập trang điểm và không muốn bỏ ra tiền triệu để mua một bảng phấn của Naked, tại vì như thế nó rất là phí. Bảng phấn mắt tiếp theo và cũng là bảng phấn mắt cuối cùng Hà muốn nói tới trong video ngày hôm nay, đấy chính là cái bảng phấn mắt này của L'Oreal. Nó có tên là La Palette Nude và ở đây là màu nude số 1. Cái bảng phấn mắt này thì cũng là một cái bảng phấn mắt có chất lượng tốt, tuy nhiên giá thành của nó thì có nhỉnh hơn giá thành của cái bảng phấn mắt e.l.f. Hà vừa nói. Nhưng mà đấy là tại vì cái hộp nhựa của nó cũng chắc chắn hơn và nó to hơn, đồng thời là cái sản phẩm, cái số lượng sản phẩm phấn trong này mọi người có được thì nó cũng nhiều hơn là cái bảng e.l.f. kia. Một điều khiến cái bảng phấn này tốt hơn bảng phấn e.l.f. một chút xíu đấy chính là cái chất lượng giữa màu mắt nhũ và màu mắt lì của bảng phấn này thì nó rất là đồng đều, chứ nó không giống như là cái bảng phấn của e.l.f. Tại vì cái bảng phấn của e.l.f. thì màu nhũ lên nó nhạt màu hơn so với những cái màu matte, màu lì. Ở đây thì Hà có hai bảng phấn mắt của L'Oreal, một bảng là bảng nude số 1 và một bảng là bảng nude số 2. Cái bảng nude số 1 này thì nó nghiêng về màu vàng đồng, màu nâu, màu cam đất nhiều hơn, và ở trong này thì có tổng cộng là 7 màu nhũ trong tổng số 10 màu tất cả. Thế nên là Hà nghĩ rằng là cái bảng số 1 này, bảng nude số 1 này của L'Oreal thì phù hợp hơn đối với những bạn mà thích trang điểm kiểu tự nhiên
nhiên và thích những cái tông màu ấm dễ nhìn. Còn cái bảng L'Oreal Nude số 2 này thì mọi người có thể thấy ở đây là cái bảng màu của nó thì nó nghiêng về màu tím nhiều hơn và nó có những cái tông màu trầm và đậm hơn. Trong cái bảng này thì cũng chỉ có 4 màu nhũ thôi trên tổng số 10 màu, thế nên là Hà nghĩ rằng là cái bảng L'Oreal Nude số 2 này thì phù hợp với những bạn mà thích màu mắt của mình nó đậm hơn và theo cái lối phong cách trang điểm nó dữ dằn hơn nó già dặn hơn và nó sexy trưởng thành hơn. Tiếp theo thì Hà sẽ nói tới các bảng phấn mặt, tức là bao gồm phấn má này và phấn đánh sáng. Thì bảng đầu tiên Hà muốn nói tới đấy chính là cái bảng phấn má này của BH Cosmetics. Cái bảng này thì nó là một cái hộp nhựa thôi và nó rất là mỏng dẹt, mọi người có thể nhìn thấy ở đây. Tuy nhiên thì ở bên trong cái bảng này nó không có gương. Đây, để Hà mở ra cho mọi người xem. Đó, bên trong cái bảng này nó không có gương, thế nên là mặc dù nó khá là to như thế này, thế nhưng mà cầm nó rất là nhẹ tay, mặc dù bên trong nó có tận 10 màu lận. Ở đây khi nhìn như thế này thì mọi người có thể thấy rằng là cái màu phấn của nó nhìn trông nó khá là đậm và nhìn trông nó hơi bị sợ. Không biết là lên mặt thì trông mình có giống Thị Nở không, đúng không? Thế nhưng mà phải nói rằng là cái màu phấn này khi mà nó lên mặt mình nó rất là nhẹ. Tức là ví dụ như cái màu này là màu đậm nhất, đúng không? Mọi người nghĩ là nó sẽ ra một cái ánh hồng neon trên mặt. Thế nhưng mà mặc dù swatch trên tay là như thế này nhá, thế nhưng mà khi mà mọi người swatch ra như thế này và sau đấy tán nó ra thì nó rất là nhẹ. Đó, nó rất là nhẹ thôi, hầu như không thấy được cái màu hồng neon một chút nào. Tại sao mình cứ nói là neon nhỉ? Neon. Cái chất phấn của bảng phấn này thì nó dễ lên và nó đều màu. Tuy nhiên là cái màu khi lên má thì nó hơi nhạt và nó không được mịn như bơ giống như là những cái bảng phấn má đắt tiền khác. Thế nhưng mà được cái rằng là cái độ tán của em này nó rất là tốt và mọi người hoàn toàn có thể đánh lên nhiều lớp nếu như mà mọi người muốn má mình nó ửng đỏ hơn bình thường. Và ở đây mặc dù mọi người có thể thấy rằng là 4 cái màu đầu tiên này trông nó rất, nhìn thì nó rất là nhẹ, cảm giác như là không biết lên màu thì nó có đẹp không. Nhất là cái màu này trông nó giống, hoàn toàn giống như là một cái màu nude ấy. Không biết là lên mặt thì nó ra thành cái màu gì. Thế nhưng mà Hà phải nói rằng là thực sự 3 cái màu này là cái 3 cái màu duy nhất mà nó có nhũ trong toàn bộ cái bảng 10 màu này. Là 3 cái màu Hà nghĩ rằng là Hà thích nhất luôn. Tại vì cái màu của nó mặc dù nhìn như thế này, thế nhưng mà khi mà mình swatch ra tay cũng như là khi mà mình đánh lên má, nó nhẹ nhàng vừa phải và nó có một cái chút xíu nhũ. Và thậm chí là cái hạt nhũ đấy mình còn không thể nhìn rõ cơ, thế nhưng mà nhìn nó rất là đẹp. Túm lại thì Hà nghĩ rằng là cái bảng phấn má 10 màu này của BH Cosmetics thì rất là phù hợp với những bạn nào mà không có nhu cầu mua các bảng phấn đắt tiền và lại thích thay đổi màu má mỗi ngày một màu. Bảng phấn má tiếp theo Hà muốn nói tới đấy chính là bảng phấn má này của ELF. Nó là một cái bảng nhựa vuông rất là đặc trưng ELF thôi. Thế nhưng mà bên trong của nó thì nó có tổng cộng 4 màu má và nó có một cái gương rất là to ở đây. Màu phấn của cái bảng này thì nó lên đậm và nó rất là chuẩn xác, tức là mình nhìn màu ở trong ô nó như thế nào thì đánh lên mặt nhìn nó sẽ y như vậy, tức là nó không giống như là cái bảng phấn của BH Cosmetics mà Hà vừa nói. Tuy nhiên có một điểm Hà muốn lưu ý mọi người một chút, đấy là cái chất phấn này khi mà vừa mới đánh lên má thì Hà cảm giác rằng là nó không được đều cho lắm, tức là chỗ đậm chỗ nhạt, nhưng mà nó lại tán rất là dễ. Thế nên là sau một hồi tán thì phấn nó lại đều ngay lập tức. Thế nên là đấy, Hà cũng không biết rằng là điểm trừ hay là điểm cộng nữa. Cái phấn má màu hồng có nhũ ở góc này thì lúc đầu tiên Hà nhìn Hà cảm giác nó không biết là nó có giống cái màu NARS Orgasm không nhỉ. Thế nhưng mà khi mà đánh lên má thì Hà nhận thấy là cái màu này nó ngả cam nhiều hơn, trong khi cái màu NARS Orgasm nổi tiếng kia thì nó ngả hồng nhiều hơn. Và cái màu của NARS thì nó có lấp lánh nhũ, mặc dù là cái nhũ đấy không thể nhìn rõ được. Và cái màu này khi nhìn ở trong cái bảng thì mọi người cũng thấy những cái hạt nhũ, thế nhưng mà khi đánh lên má thì không hiểu mấy cái hạt nhũ này nó biến đi đâu mất. Tôi cảm giác như là nó cứ thế nó bốc hơi ấy. Còn cái màu cam đất này thì mọi người vừa có thể dùng để làm phấn má, ví dụ như là dùng làm phấn má vào mùa hè rất là hợp, hoặc là có thể dùng làm bronzer nếu như mọi người đánh nó hơi nhẹ ơi là nhẹ một chút thôi. Và thường thì Hà dùng cái màu này để làm màu chuyển tiếp cho màu mắt.
rất là ok. Cái màu hồng ở hàng dưới này đánh lên cũng rất là đẹp nếu như mọi người chỉ đánh phớt nhẹ thôi. Còn cái màu hồng ở hàng trên này thì Hà cũng không biết là nên ghét nó hay là nên thế nào với nó, tại vì đây là cái màu duy nhất Hà không dùng trong cái bảng này. Tóm lại cái chất lượng phấn của bảng phấn này nó rất là ổn. Mặc dù trong bảng này thì nó có một cái màu hồng chóe lệ này Hà không bao giờ dùng tới. Thế nhưng mà Hà nghĩ rằng là sẽ có những bạn thích những cái màu hồng kiểu này. Bảng phấn cuối cùng Hà muốn nói tới ngày hôm nay, và đây cũng là bảng phấn mà Hà cảm thấy ưng ý nhất trong toàn bộ 3 cái sản phẩm về phấn mặt mà Hà nói tới. Đấy chính là cái bảng này nhầm. để cho mọi người xem chữ, chứ tự nhiên mở phấn ra ai biết nó là phấn của hãng gì. Đây chính là cái bảng phấn mà Hà muốn nói tới. Nó chính là phấn bắt sáng của một hãng tên là Slick Makeup. Cái hãng này là một hãng mỹ phẩm của Anh, thế nên là mọi người nếu như mà ở Mỹ thì hoặc là phải mua trên Amazon hoặc eBay, hoặc là phải mua trực tiếp từ cái website của hãng này. Còn các bạn ở Việt Nam thì hoàn toàn có thể mua được từ những hàng xách tay, và giá của nó thì nếu như Hà nhớ không nhầm là từ 210.000 tới 250, nó rất là rẻ. Cái mẫu mã của sản phẩm thì mọi người có thể thấy ở đây nó là một cái hộp nhựa, thế nhưng mà nhựa bóng loáng, rồi kiểu nhựa gương ấy, nó bóng loáng và nó chói lóa, nó rất là đồng bóng. Thế nhưng mà Hà lại rất là thích vậy. Bên trong cái hộp này thì cũng có một cái gương và có tổng cộng là 4 màu bắt sáng. Trong đấy một màu thì là một màu dạng cream, tức là một màu dạng kem, 3 màu còn lại là 3 màu dạng phấn. Quả thật đây là cái phấn bắt sáng mà nó có giá thành rất là ổn, trong khi chất lượng của nó thì cảm giác như là chất lượng high end vậy, tức là nó ngoài sức mong đợi và sức tưởng tượng của Hà. Thế nên mới hiểu tại sao là Jaclyn Hill lại nói và phê cái em này tới như vậy. Mặc dù trên gò má Hà ngày hôm nay đã dùng cái bảng phấn đánh sáng này rồi, thế nhưng mà Hà vẫn muốn miêu tả cho mọi người xem cái độ sáng, cái độ bắt sáng của nó làm chói lóa mắt dai như thế nào. Bây giờ mọi người nhìn má Hà nhá, nhìn má Hà nhá. Ok, bây giờ thì Hà sẽ dùng cái chổi này và nhúng nó một chút vào cái màu hồng này chẳng hạn. Cái độ fallout, tức là cái độ phấn bay của nó không nhiều một chút nào, tức là nó cũng có nhưng mà nó không nhiều. Phẩy đi một chút, sau đấy đánh lên gò má. Ok, chuẩn bị tinh thần chưa? Nhìn nhá. Có thấy không? Có thấy tự nhiên cái chỗ này, cái đỉnh má của Hà nó chói lóa như hồn vọng phu không? Trời ơi, nhìn như thế này bảo sao mà dai nó không vồ tới tóc. Đẹp không? Đó, cái chất phấn của nó rất là mềm và mịn, và cái hạt nhũ của nó được nghiền tới cái nỗi mà mình không thể nhìn rõ được từng hạt nhũ một, giống như là phấn nhũ của Hà này. Phấn nhũ của Hà có thể nhìn rõ được. Có 1 hạt nhũ, 2 hạt nhũ, 3 hạt nhũ. Còn cái bảng phấn bắt sáng của Slick Makeup này thì cái chất phấn của nó, cái hạt nhũ của nó được nghiền nhỏ li ti, tức là mình không thể nhìn thấy được hạt nhũ ấy. Thế nên là khi mà mọi người đánh lên gò má, và như mọi người có thể thấy ở đây, thì nó không hề quá lố và trông nó không lộ từng hạt nhũ ra ấy. Trời ơi, trong cái câu vừa rồi Hà nói có hẳn 3 từ lộ 3 lời luôn. Cái màu Hà vừa đánh lên má ở đây chính là cái màu mà mọi người thấy là màu hồng này. Thì tại vì nó có một chút sắc tố hồng một chút, thế nên là khi lên má, và nhất là đối với da châu Á bọn mình, thì nhìn nó đẹp nhất và nhìn nó dễ nhìn nhất. Hai cái màu phấn bắt sáng còn lại này, hai cái màu mà chéo nhau như thế này, thì cái màu phấn bắt sáng màu tím này thì nó là màu chói lóa nhất trong tất cả 4 màu. Còn cái màu phấn bắt sáng màu kem này thì là một cái màu mà nó nhẹ nhất. Cái màu còn lại là cái màu dạng kem, thì trời ơi, đây là một cái màu vô cùng đẹp. Tức là nếu như mà mọi người dùng cái màu này lên và chấm lên má, để Hà chấm thử lên má còn lại cho mọi người xem nhé. Hà sẽ dùng bằng ngón tay luôn, lấy một chút, sau đấy chấm lên má như thế này, tán luôn ra bằng ngón tay. Đó. Thì mọi người cũng có thể thấy là mặc dù nó không chói lóa y như được bằng bên này, thế nhưng mà nó cũng bắt sáng, đúng không? Và điều đặc biệt hơn cả là trông nó rất là tự nhiên, và trông nó cảm giác như là
tỏa sáng từ bên trong ra ngoài. Tóm lại, Hà nghĩ rằng là đối với những bạn nào mà đang muốn tìm mua một bảng phấn đánh sáng thì cái bảng này là sự lựa chọn tối ưu. Tại vì sao? Tại vì giá thành của nó vô cùng tốt luôn. Và chất lượng của nó thì như mọi người thấy, Hà vừa demo xong hai bên má của Hà, mọi người thấy trông Hà nó có sáng hơn không? Trông giống như là ánh sao tỏa sáng trên bầu trời không? Tóm lại, trên đây là 6 sản phẩm mà qua quá trình sử dụng của Hà cảm thấy ưng ý nhất và có giá thành đều dưới 400.000. Nếu như bạn nào cũng có một cái sản phẩm mà chất lượng tốt, giá thành cũng dưới 400.000 mà phải là bảng phấn nhá, thì hãy comment ở phía dưới để cho mọi người cùng biết và để cho Hà nhìn thấy, để xem Hà có chưa và để Hà còn thử. Vậy thôi, video ngày hôm nay của Hà thì tới đây là hết rồi, và Hà mong rằng là video này đã có ích với một số bạn. Hà sẽ gặp lại mọi người vào video tiếp theo. Bye bye. Má ơi, tôi vừa phát hiện ra là, nhìn này, nhìn nhá. Cái này, cái hộp này nó là nam châm. Thế nên là Hà nghĩ rằng là cái hộp này nó rất là tiện. Tại vì nếu như mà mọi người không muốn hay bị mất mấy cái kẹp tóc này, để lên đây thế là nó dính. Tuyệt vời, tuyệt vời, tuyệt vời.